Bụi không thấy máy luôn. Ngày đâu có bằng mấy vụ đông sinh. Chơi vậy đó. Thì rảnh hết sức. Vậy giờ rảnh hay không ở nhà làm gì giờ? Không phải người ta đi giải trí ta cờ bạc, mình không giải trí cờ bạc thì mình đi quay phim. Đó, bạn tôi đi quay phim đó thấy không? Đi là đi gì đó. Kinh được vậy hả Tấn? Kinh vậy hả? Bữa nay thì sao ba đâu ba. Sao tao bấm vô không thấy quảng cáo vậy? Thiệt á, mày hỏi vào coi. Cái đường ruộng dài quá các bạn ơi, cho nên cực khổ quay lắm. Giờ quay mình phải lội theo máy thì mình quay mới được rõ cho các bạn xem, chứ mình đứng từ xa mình lấy từ xa không thấy được cái máy, bây giờ buộc mình phải lội theo, có khi dấp lộn mèo luôn, cũng phải gán. Kẻ cành dấu giọt bành khi dấp té lộn mèo luôn, rồi dòm vô màn hình không. Mới đi có khi giặt các bạn thông cảm nha. Bạn trời luôn, coi cái đít nó phúng rơm hết hồn.
lội theo muốn chết luôn, mệt quá trời các bạn ơi.